Tỷ tỷ Trung Quốc kinh ngạc với xe Việt Nam trên đất Mỹ, netizen Trung Quốc, chuyên gia online bình luận gì? Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề là người giàu nhất Việt Nam tạo nên Tesla mới. Video đã thu hút nhiều bình luận đáng ngạc nhiên của netizen Trung Quốc. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam và hãy bày tỏ ý kiến của các bạn về netizen Trung Quốc ở phía phần bình luận. Không quên like, đăng ký theo dõi để nhận ủng hộ kênh bạn nhé. Sự trỗi dậy điên cuồng làm sao, nhưng sự sụp đổ cũng ảm đạm làm sao? Những người bên ngoài đang sở hữu 99% cổ phần. Có thể thành công được không? Trong đó đề cập rõ ràng rằng Hoa Kỳ đã nhận được khoản đầu tư 4 tỷ đô la Mỹ từ công ty VinFast đã có mặt tại Úc rồi. Nhìn giống xe Daihatsu phiên bản Việt Nam. Tổng vốn đầu tư là 1 tỷ đô la Mỹ, hiện đã có trị giá 100 tỷ, tất cả các nhà đầu tư trước khi bán 1% cổ phần đều đã đến, sau này giảm dần sẽ có lãi. Tôi đang nói sự thật, theo logic của bạn phải là người giàu nhất thế giới. 1% số cổ phiếu Vin đang lưu hành, tại sao không phát hành 100 cổ phiếu, 100.000 mỗi cổ phiếu, giá 10 triệu có thể kéo lên giá trị thị trường nghìn tỷ. Hướng đi trực diện là đúng, thương hiệu xe đẳng cấp thế giới không phải là vấn đề lớn. Ai sẽ giải thích vì sao vốn 500 triệu cổ phiếu được đẩy lên giá trị thị trường 100 tỷ? Vì ít cổ phiếu đang lưu hành. Với việc thiết lập cổ phiếu có thể giao dịch như vậy, không có công ty nhỏ nào có thể bùng nổ, chính sách tài chính cơ bản là gì? Bitcoin đã tăng từ vài xu lên hàng chục nghìn và hoạt động vốn chỉ quan tâm đến việc có ai mua nó hay không, chứ không quan tâm đến việc nó có giá trị hay không. Chứng khoán Mỹ có cơ chế bán khống, liệu họ cũng có thể chơi như thế này? Có quá ít cổ phiếu có thể giao dịch và người giàu nhất sở hữu hơn 95% cổ phần ở đây. Không có tin tức nào về thương hiệu này trên một số trang web dành cho những người đam mê ô tô chính thống trong nước và mức độ phổ biến chỉ là ngắn hạn. Các mẫu máy cấp thấp của thương hiệu sử dụng linh kiện Trung Quốc tới 97%, còn các mẫu cao cấp chiếm 72%. Dù thế nào đi nữa, thị trường chứng khoán Việt Nam là thị trường chứng khoán có lương tâm. Khuyến nghị mạnh mẽ rằng giá cổ phiếu tăng, phạm vi phải được nhân với tỷ lệ khối lượng giao dịch trên tổng vốn chủ sở hữu, nếu không sẽ khó thể hiện hoạt động thực sự của nó. Mỹ không phải là thị trường chứng khoán có quy định chặt chẽ hơn sao? Nếu nó không phải là cổ phiếu được lưu hành đầy đủ thì giá trị thị trường là sai, hơn nữa, cổ phiếu lưu hành của hãng xe Việt này chỉ có 1%. Bạn có thể kiếm được nhiều tiền bằng cách bán khống, hãy tiếp tục. Làm thế nào có thể có nhiều biến động hơn khi có ít cổ phiếu có thể giao dịch? Vậy đâu là cơ sở để xác định giá trị thị trường? Đừng lo lắng, trong thị trường có cơ chế bán khống là cơ hội lớn nhất. Tôi có thể nhận được phiếu giảm giá để bán khống không? Hình như có một hãng thủy điện từng làm thế này. Vấn đề là người ta dùng 1% số tiền tăng lên, rồi dùng 99% để kiếm rất nhiều tiền. Luôn có người cám dỗ, mà cám dỗ lớn như vậy. Tại sao những người làm tài chính không nói về nhà cửa hay xe hơi? Đây là một trong những khách hàng của công ty chúng tôi. Khi đó, bạn chỉ cần giảm số cổ phần nắm giữ, dù mỗi năm chỉ bán được một chiếc xe cũng không sao. Đi nhiều bước dễ nói lời vô nghĩa. Chiếc xe này có mặt khắp nơi trên đường phố Việt Nam. Mã chứng khoán này là gì? Việt Nam lớn thế thì nhảy cao được bao nhiêu? Hiện chỉ có 10 triệu cổ phiếu lưu hành. Với mức tăng gấp 1,6 lần trong một ngày, doanh thu của hãng ô tô thứ 3 trên thế giới chỉ đạt 637 triệu đô la Mỹ, thậm chí không bằng một phần doanh thu hàng ngày của Tesla. Phải chăng người giàu nhất đã trá hình chuyển tài sản? Evergrande Motors, từng là công ty ô tô giá trị nhất Trung Quốc, không sản xuất một chiếc ô tô nào vào thời điểm đó. Tôi đang nói về thời điểm giá trị thị trường của Evergrande Auto là hơn 600 tỷ. Đó là hơn 700 tỷ đô la Hồng Kông. Người Việt có lẽ chưa từng thấy bối cảnh phố Wall ở Mỹ. Tôi nghĩ cuối cùng họ sẽ trở thành Evergrande Việt Nam. 95% linh kiện, phụ tùng của chiếc xe được mệnh danh là xe điện Việt Nam này đều có xuất xứ từ Trung Quốc, cao hơn tỷ lệ nội địa hóa của ô tô nội địa tại Trung Quốc. Một công ty như vậy là tốt, bán khống có thể thúc đẩy toàn bộ Việt Nam trong tương lai và quy hoạch Việt Nam một cách hoàn hảo. Đội tuyển bóng đá quốc gia thua Việt Nam vì dễ dàng nhận thấy sự chênh lệch trong thể thao cạnh tranh, chúng ta đã thua cả ngành này. Hiện nay việc nhập cư vào Việt Nam tương đối dễ dàng, di cư nhanh chóng, bạn còn chờ gì nữa?
Lên thế nào, xuống thế nào, người Mỹ có thể nhấc bạn lên để thu hoạch và sau đó ném bạn xuống thật mạnh. Nhìn xem Việt Nam đang bị vốn ngoại đầu cơ như thế nào. Con gái Trung Quốc bất ngờ với làn sóng xe Việt Nam, netizen than thở xe trong nước như nào. Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề là người giàu có nhất Việt Nam đang làm mưa làm gió trên thị trường ô tô. Video đã thu hút nhiều bình luận tranh cãi của netizen Trung Quốc. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam và hãy bày tỏ ý kiến của các bạn về netizen Trung Quốc ở phía phần bình luận. Không quên like, đăng ký theo dõi để nhận ủng hộ kênh bạn nhé. Tư nhân hóa tài sản, tập đoàn hóa nợ và dân chủ hóa có rủi ro. Đây là những nhược điểm của sự thiếu kiểm soát trong nền kinh tế thị trường. Hình như họ đang lắp ráp xe Trung Quốc. Bạn nghĩ người giàu nhất chế tạo ô tô, ông ta đang làm trò đùa gì trên thị trường quốc tế vậy? Với doanh thu 1,1 tỷ, chi phí tiếp thị hơn 2 tỷ, chi phí hành chính gần 8 tỷ, các bạn nghe có quen không? Đưa tiền của nhà đầu tư vào túi của họ mới là công việc kinh doanh thực sự. Đó là điều chắc chắn, nếu không thì tại sao lại công khai như vậy? Không chỉ tiền của cổ đông mà cả quỹ đại chúng và các khoản nợ của công ty đều nằm trong túi của người thân, bạn bè, rồi chia tài khoản 1 đến 9. Xe xuất sang Mỹ chỉ sợ không bán được mấy chiếc đâu, việc này sẽ khiến dân tình bấn loạn. Thị hiếu của các doanh nghiệp Trung Quốc phù hợp với các giá trị của chúng tôi hơn. Đúng rồi, đó là hoạt động vốn, còn thực tế thì sao? Xe không đủ để xuất khẩu, họ chỉ ở đây để hút máu. Người Trung Quốc ngưỡng mộ xe nước ngoài, suy cho cùng, hàng nhập khẩu có thể diện. Không, nộp thuế nhiều hơn cũng là đóng góp cho đất nước. Người bình thường mua sản phẩm tiết kiệm, còn những kẻ kiếm lời dưới danh nghĩa đạo đức thực sự là một đượng tính cao cả. Chiếc xe đầu tiên tôi mua là xe trong nước, thái độ hậu mãi cực kỳ kém, nửa năm mới sửa 3 lần, còn chưa sửa xong, tức giận mua một chiếc Tesla và lập tức cảm nhận được sự cao thượng của chủ nhân. Đúng vậy, tôi lấy ra 100.000 ủng hộ, hối hận đến chết mất. Không phải sĩ diện mà xe nội thực sự không ổn, người không biết xe thì mua xe nội, còn người biết xe thì mua xe nhập khẩu hoặc liên doanh. Xe trong nước tăng vọt, bạn nói mấy người này không hiểu ô tô, là do công nghệ thay đổi mà tư duy cũng thay đổi, không phải họ không hiểu ô tô. Mình ủng hộ hàng sản xuất trong nước nhưng không muốn mua hàng sản xuất trong nước sau bị lừa quá trời muốn mua thử liên doanh dùng. Khách quan mà nói, giữa sản xuất trong nước và liên doanh vẫn có khoảng cách, nhưng chạy xe liên doanh là hoàn toàn đủ, không bảo dưỡng thường xuyên như trên mạng nói, rỉ sét, hao xăng siêu cao. Tôi nhìn thấy một chiếc BYD bên đường rỉ sét và cũ kỹ, tôi có cảm giác vài năm nữa nó sẽ không chạy được. Chiếc xe đầu tiên của tôi là xe nội địa, và tôi đã bị mua oan. Tôi tức giận và quyết định mua một chiếc Tesla, và kinh nghiệm của tôi đột nhiên tăng vọt. Nói như vậy là thiếu suy nghĩ, đó là suy nghĩ quán tính của người Trung Quốc đã bị sản xuất trong nước lừa gạt. Có lẽ hơi thất vọng với xe trong nước. Không chỉ là thất vọng mà còn là tuyệt vọng, ha ha. Bạn có thể nói như vậy, điều đó chứng tỏ bạn cũng đồng ý rằng xe nhập khẩu có thể diện. Làm gì có ai quan tâm đến bộ mặt thời điểm này cơ chứ? Chỉ có nhập khẩu mới giữ được thể diện, xe liên doanh không bằng xe trong nước, ngoài giá cao ra thì chẳng có lợi gì, những người đã lái xe nội sẽ không bao giờ trả giá cao hơn xe nội để mua xe liên doanh. Ếch trong giếng nước, hãy tiếp tục cổ vũ bản thân nhé. Xe Việt nhập khẩu có chất lượng riêng. Vì sao doanh nghiệp trong nước không có sự hỗ trợ về con người? Đó chỉ là sự hiểu biết của bạn mà thôi. Đơn giản đây là điều mà hầu hết mọi người đều hiểu. Đã gần 70 năm rồi, bạn còn không hiểu về xe bán tải, bạn còn muốn cầm đèn chạy trước ô tô sao? Xe nội tệ quá, ha ha. Xe Trung Quốc sẽ bốc hơi sau 10 năm, hãy nhìn vào xe máy Trung Quốc tại thị trường Đông Nam Á, nếu bạn không bị thuyết phục, bạn có thể nhớ điều này và đọc nó 10 năm sau. Tôi chưa bao giờ thấy xe thương hiệu Trung Quốc ở Việt Nam, ha ha. Nói chính xác, xe của chúng ta rất tệ, và xe điện chỉ vượt qua một khúc cua mà thôi, chiếc xe tải dầu không bao ngoi lên được. Sai rồi, mua một chiếc ô tô trị giá hơn 300.000 nhân dân tệ vẫn có sự khác biệt, một hãng ô tô đã phát triển hàng trăm năm rất dễ bị vượt qua. Vâng, nhiều sản phẩm trong nước mà chính họ làm ra để hủy hoại danh tiếng của chính mình. Đúng là cả hai chiếc xe của tôi đều là hàng nhập khẩu, dù sao người Trung Quốc cũng không nên nói dối người Trung Quốc, họ đều nói về nó trên Internet. Suy cho cùng, Đông Nam Á chuộng xe Trung Quốc, xe nhập khẩu phải đối mặt với việc đó.
người nước ngoài mua ô tô sản xuất trong nước tốt hơn là hàng nhập khẩu. Không phải nhập khẩu có mặt mũi, mà là sản xuất trong nước không đáng tin cậy, xe điện trong nước là sản phẩm chắp vá, như thế cũng dám mở ra. Với 100 tỷ, mà có 10 tỷ dùng vào công nghệ thì tốt quá. Có tiền thì không mua xe hàng hiệu trong nước. Bạn biết đấy, xe sản xuất trong nước 1 năm là đầy lỗi. Bạn không thực sự hiểu chuyện của người khác mà chỉ bám vào sự thiếu hiểu biết của bản thân, thật là khủng khiếp. Có thể vì ham rẻ và tiết kiệm thể diện chăng? Năng lượng mới của chúng ta là xe điện, nghe có vẻ hay ho nhưng nó chẳng qua là hành vi của nhà nước, cố gắng loại bỏ dầu mỏ và các khía cạnh kiểm soát khác. Chế tạo ô tô chỉ là chiêu trò để tiêu tiền, mục đích chuyển nhượng tài sản. Không, cái chính là ngay từ đầu anh ấy đã nghiên cứu ý tưởng, hoàn toàn không tập trung vào sản xuất ô tô. Một hãng sản xuất ô tô lớn nào đó ngay từ đầu đã chủ yếu tập trung vào ô tô